Đêm khuya tự học, bạn cùng phòng Vương Kỳ đột nhiên gọi tôi về phòng ngủ. Tôi không trả lời, bởi vì Vương Kỳ đã chớt từ một tuần trước. Mọi người khác trong lớp đã đi hết rồi. Hello cả nhà, đừng quên nhấn nút đăng ký ủng hộ và trở thành hội viên trên kênh nhé. Nếu không đi nữa, tòa nhà giảng dạy sẽ đóng cửa. Giọng nói của Vương Kỳ lại vang lên, tôi vô cùng sợ hãi, nhưng không dám có động tác gì. Giả vờ ngủ, sợ bị hắn phát hiện, giọng hắn càng lúc càng mạnh. Bạn có đi hay không? Cuối cùng trở thành một con ngựa vằn bay, bạn có đi hay không? Tôi cố nén nỗi sợ hãi không dám động đậy. Đột nhiên giọng hắn biến mất. Yên lặng xung quanh, chỉ có tiếng thở của tôi. Hắn đi rồi sao? Từ từ mở mắt ra. Một khuôn mặt người đang đối mặt với tôi, khóe miệng cong lên, mỉm cười nhìn tôi. Nỗi sợ của tôi đã lên đến cực điểm. Tôi phát hiện ra đây hoàn toàn không phải là phòng học buổi tối của tôi, mà là phòng học trước khi Vương Kỳ chớt. Tôi đang ngồi nơi cô ấy chớt. Tôi lập tức chạy ra khỏi lớp học, chạy xuống lầu. May mắn là không có gì lạ xảy ra trên đường đi. Tôi về phòng ngủ. Bạn cùng phòng Tử Ngọc và Tiểu Bạch nhìn tôi. Tiểu Lâm, bạn đã ở đâu vậy? Sao bạn không nghe điện thoại? Tử Ngọc, bạn quay lại lớp muộn. Bạn đã ở đâu vậy? Hạ giọng tôi đến tối nay tự học. Tôi thức dậy ở phòng 402 phía Bắc. Tôi đã nói chính xác những gì vừa xảy ra. Ánh mắt họ tràn đầy cảnh báo sợ hãi. Cùng im lặng, mọi người nhớ lại chuyện một tuần trước. Lúc đó huấn luyện quân sự kết thúc. Lớp học đầu tiên, phòng ngủ của chúng tôi, mọi người đều dậy muộn rồi. Trong lớp học còn đúng 4 chỗ trống. Hàng đầu tiên còn 3 cái, còn một cái ở hàng cuối cùng. Ba chúng tôi ngồi ở hàng thứ nhất. Vương Kỳ ngồi hàng cuối cùng trong lớp. Tôi lướt thông báo trong khuôn viên trường, thấy một bài viết mới. Là ảnh của một cô gái. Tiêu đề là có người dám ngồi vị trí đó. Cô gái trong ảnh chính là Vương Kỳ. Nhìn là chụp từ bên ngoài lớp học vào bên trong. Bên dưới bài viết có rất nhiều người bình luận, xong rồi lại phải chớt thêm một người nữa. Đã có 5 người ở vị trí này rồi. Sao trường học vẫn chưa tháo dỡ chỗ ngồi đó? Tòa nhà đồng không chỉ nên tháo dỡ vị trí đó, nên phong tỏa lớp học. Đọc những bình luận này tôi rất bối rối. Tôi đã kiểm tra về trường học. Cái này không kiểm tra không biết, kiểm tra giật mình. Tòa nhà giảng dạy này của trường chúng tôi có một chỗ ngồi ở quận 402 phía Bắc, được gọi là ghế tử thần. Những năm này, bất cứ ai ngồi vào vị trí đó đều đã chớt. Và tất cả đều vô cớ. Một buổi sáng nào đó trong vòng 7 ngày, xuất hiện ở vị trí đó, sau đó chớt một cách kỳ lạ trên ghế đó. Cho đến giờ, đã có 5 người chớt ở vị trí đó. Càng nhìn càng tinh tế, tóc dựng trong tim. Nếu đó là sự thật, nhưng Vương Kỳ chẳng phải cũng sẽ chớt sao? Sau giờ học, chúng tôi đã nói với Vương Kỳ chuyện này. Vương Kỳ lại cười khinh miệt. Tất cả đều là dối trá, trên đời này đâu có chuyện như vậy. Chủ yếu là muốn làm chúng ta sợ. Không sao đâu, đừng lo lắng. Dưới sự lải nhải của Vương Kỳ, chúng ta mới buông bỏ lo lắng trong lòng, đúng không? Trên thế giới này không có thứ như vậy. Kết thúc một ngày học. Ngày mai vẫn còn 8 giờ sáng, học bài học hôm nay. Sau khi đèn tắt, chúng ta sẽ đi ngủ. Nửa đêm tôi cảm thấy hơi lạnh. Thức dậy từ giấc mơ, tôi chuẩn bị đắp mình thật chặt một chút. Mở mắt ra, tôi thấy Vương Kỳ đứng trước giường tôi, nhìn tôi với nụ cười. Tôi bị cảnh này giật mình. Vương Kỳ, bạn làm gì vậy? Buổi tối không ngủ, đứng trước giường tôi làm gì? Tôi hỏi khẽ. Nhưng Vương Kỳ thì không nói chuyện. Sau đó hắn đi về phía cửa rời khỏi phòng ngủ. Tôi quá buồn ngủ và không nghĩ nhiều. Tưởng cô ấy đi vệ sinh, rồi tôi ngủ tiếp. Ngày hôm sau chúng tôi thức dậy, nhưng lại phát hiện Vương Kỳ không có ở phòng ngủ. Chúng tôi gửi tin nhắn gọi điện thoại, cô ta cũng không trả lời. Chúng tôi tưởng cô ấy đến lớp sớm, cũng chuẩn bị đến lớp học. Đúng lúc đó lớp trưởng đến phòng ngủ của chúng tôi, đã nói với chúng tôi một điều. Vương Kỳ đã chớt trong phòng học 402 hướng Bắc ngày hôm qua, cái chỗ hắn ngồi. Sau đó lớp trưởng cho chúng tôi xem thông tin trong khuôn viên trường. Một bức ảnh của Vương Kỳ. Trong ảnh, một phụ nữ đang ngồi trên ghế trong lớp học. Và bài đăng này vừa được gửi không lâu. Câu chuyện tiêu đề: bạn học đó chính là người ngồi ở vị trí đó hôm qua. Bây giờ cái chớt đã được xác định. Tôi liếc mắt liền thấy người đó là Vương Kỳ. Chưa đợi chúng ta tiếp tục nhìn xuống, bài viết đã biến mất. Khoảnh khắc này tất cả chúng tôi đều sửng sốt. Hôm qua Vương Kỳ vẫn khỏe, hôm nay lại chớt như vậy. Giống như trên mạng nói, bất cứ ai đã từng ngồi ở vị trí đó cuối cùng sẽ chớt một cách bí ẩn. Trong phòng ngủ nhớ lại chuyện này, cả người tôi đều không ngừng run rẩy. Nếu ngồi ở vị trí đó thì sẽ chớt. Vậy không phải tôi là người tiếp theo sao? Tại sao tôi lại đột nhiên xuất hiện ở 402? Tại sao khoảnh khắc này ngoài nỗi sợ hãi, trong lòng còn lẫn lộn sự bối rối? Nhìn thấy tôi như thế này, Tử Ngọc và Tiểu Bạch đều tiến lên để xoa dịu cảm xúc của tôi. Tiểu Bạch nói lúc tự học buổi tối, ban đầu bạn ngủ trên bàn. Một lúc sau, tôi thấy bạn đứng lên, ra khỏi lớp học, và bạn không bao giờ quay lại lớp học nữa. Tôi tưởng bạn quá mệt mỏi, lén về phòng ngủ rồi. Ai biết bạn sẽ chạy đến phòng học 402. Nghe được điều này, cả người tôi đều bị mở mắt. Tôi rõ ràng đã ngủ,
Tôi không biết khi nào tôi rời khỏi lớp học. Nhìn thấy tâm trạng của tôi ngày càng không ổn định, còn muốn an ủi. Có lẽ bạn vẫn chưa bước ra khỏi ám ảnh của Vương Kỳ. Gần đây bị ảo giác. Ngủ đi. Chỉ cần thức dậy và cuối cùng chúng tôi đã đi ngủ. Tôi cứ lăn lộn trên giường mãi không ngủ được. Trong đầu tôi, tất cả đều là về vị trí 402 và chuyện Vương Kỳ. 2 giờ sáng, tôi vẫn tỉnh táo trước bức tường. Đột nhiên phòng ngủ yên tĩnh chuyển đến âm thanh. Đêm tĩnh mịch là ai đi lại trong phòng ngủ. Và tôi quay lại. Chỉ thấy bên giường tôi có một người. Tôi đã bị sốc. Tôi hỏi rồi nhanh chóng bật đèn điện thoại lên. Hóa ra là Tiểu Bạch. Tiểu Bạch, bạn không ngủ thì đứng đây làm gì? Nhưng Tiểu Bạch lại không trả lời. Một đôi mắt nhìn chằm chằm vào tôi. Khóe miệng luôn treo một nụ cười. Sau đó Tiểu Bạch chậm rãi xoay người đi ra ngoài cửa. Rời khỏi phòng ngủ, lúc này tôi chợt nhận ra cảnh này giống như đã từng thấy trước đây. Cái đêm trước khi Vương Kỳ chết cũng không phải như vậy sao? Ngay lập tức, tôi hoảng sợ. Tôi vội vàng xuống giường, xin hãy theo kịp Tiểu Bạch. Khi tôi chạy ra khỏi phòng ngủ, Tiểu Bạch đã biến mất. Tôi đã kiểm tra tất cả các hành lang, nhưng không thấy hắn. Tiểu Bạch sẽ không xảy ra chuyện chứ? Lúc này trong lòng tôi luôn cảm thấy rất bất an. Chắc chắn rồi, buổi tối Tiểu Bạch đều không về. Buổi sáng tôi và Tử Ngọc đang chuẩn bị ra ngoài tìm Tiểu Bạch. Lúc này lớp trưởng lại đến phòng ngủ của chúng tôi. Bài đăng trong khuôn viên trường, một phụ nữ chết trên ghế tử thần ở số 402. Người phụ nữ trong ảnh chính là Tiểu Bạch. Bài viết bị xóa. Đây là ảnh chụp màn hình của lớp trưởng. Mặc dù trong lòng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng rồi, nhưng khi tận mắt nhìn thấy, nhưng vẫn không nhịn được khó chịu và sợ hãi. Tôi cảm thấy khó thở. Tại sao? Tiểu Bạch rõ ràng chưa từng ngồi ở vị trí đó. Sao hắn lại chốt ở đó? Trái tim tôi lúc này đã sụp đổ từ lâu rồi. Nhìn hai người bạn cùng phòng của mình chớt liên tiếp, đổi lại không ai có thể chấp nhận được. Và người tiếp theo có thể là tôi. Không thể kìm nén nổi nỗi sợ hãi và nỗi buồn trong lòng, tất cả đều lao ra khỏi phòng ngủ. Buổi chiều do liên tiếp chớt hai người bạn cùng phòng, tôi được nhà trường và cảnh sát gọi đến để nói chuyện. Một là họ muốn biết nguyên nhân cái chết của bạn cùng phòng của tôi, nhưng họ chắc chắn sẽ không tìm thấy gì ở chỗ tôi. Hai là để an ủi tôi. Chuyện kỳ lạ này xảy ra với bất cứ ai cũng không thể chịu đựng được. Sau cái chết của hai người bạn cùng phòng, Tử Ngọc cũng không chịu nổi nữa. Hắn trực tiếp lựa chọn về nhà nghỉ ngơi một thời gian. Và tôi không có sự lựa chọn. Điều kiện ở nhà rất tệ, còn xa trường học, chỉ có thể kiên trì ở lại trường học. Hôm nay là thứ Bảy, tôi đã ở trên sân chơi dạo quanh phòng ngủ. Bây giờ tôi không dám quay lại, ngay cả tôi cũng muốn sống ở ngoài, nhưng không có tiền. Bây giờ đầu óc tôi rối tung lên. Tôi không biết người tiếp theo chớt có phải là tôi không. Đột nhiên một người không chú ý, tôi đụng phải người đàn ông phía trước. Xin lỗi, tôi vội vàng xin lỗi. Người đàn ông này không nói gì, một đôi mắt nhìn thẳng vào tôi. Tôi chỉ cảm thấy nổi da gà. Chắc không phải là gặp phải biến thái rồi sao? Tôi quay lại. Muốn ra khỏi đây nhanh thì đừng đi. Dạo này ngươi có gặp chuyện gì lạ không? Cơ thể tôi ngừng lại rồi. Sao anh biết? Dù sao thì ngươi cũng đang gặp nguy hiểm. Thứ này rất dữ dội, có thể đến với người bất cứ lúc nào. Tôi tạm thời không xử lý được. Tôi phải đi tìm sư phụ giúp. Rồi, hắn từ trên người hắn đưa cho tôi một viên ngọc bội. Miếng ngọc bội này khi quan trọng có thể tạm thời đánh bại thứ đó, nhưng chỉ có thể dùng một lần. Sau khi sử dụng xong sẽ không có hiệu quả nữa. Sau khi nói xong, tôi đã thêm thông tin liên lạc của anh ấy. Hắn tên là Thạch An. Vậy khi nào bạn và sư phụ của bạn có thể đến trường? Tôi vẫn còn lo lắng, bởi vì tôi không biết thứ hôm nay sẽ đến tìm tôi không. Nếu đến lúc đó họ vẫn chưa về, ngay cả khi có mặt dây chuyền ngọc bích tôi này, cũng phải chốt. Tôi cũng không rõ hành tung của sư phụ tôi không chắc chắn. Nếu nhanh tối nay, nếu chậm, tôi có thể không tìm thấy anh ta. Rất nhanh đã đến buổi tối, tôi thật sự không dám về phòng ngủ. Vì vậy, theo lời cầu xin của tôi, dì tôi đồng ý để tôi tạm thời ở phòng dì ấy. Tôi ngủ chung giường với dì tôi, và tôi ngủ bên trong. Không biết là hôm nay quá mệt, hay là vì có gì ở bên cạnh, mắt tôi không thể tỉnh được nữa, nhanh chóng đóng lại rồi. Trong giấc mơ, tôi mơ hồ nghe thấy tiếng người gõ tường. Ai cơ? Buổi tối không ngủ gõ cửa có vô duyên không? Nhưng bỗng nhiên tôi nhận ra tôi đang ngủ với dì tôi. Phía bên kia bức tường không có phòng ký túc xá. Tiếng động này phát ra từ đâu? Tôi đột nhiên tỉnh dậy, tỉnh từ trên giường. Tôi cố gắng đánh thức dì bên cạnh. Trên giường không có ai khác. Tôi cảm thấy rùng mình, nhanh chóng mở điện thoại. Khoảnh khắc ánh sáng, trước mắt tôi là một căn phòng quen thuộc. Đây không phải là ký túc xá của tôi sao? Sao tôi lại ở đây? Tôi lập tức nhảy ra khỏi giường và chạy về phía cửa, muốn đi nhanh. Khi tôi vặn tay nắm cửa, nhưng làm sao cũng không vặn được. Ngay lúc này đây, tiếng cười phía sau. Quay lại, trong đêm tối, tôi mơ hồ nhìn thấy một người. Trong phòng ngủ lại vang lên tiếng cười. Lần này tôi chắc chắn tiếng cười là từ người đó. Tôi dựa lưng vào cửa, cơ thể không ngừng run rẩy. Bây giờ tôi chỉ cảm thấy toàn thân đều không có sức lực.
Chẳng lẽ tôi sắp chót rồi sao? Đột nhiên người đó động đậy. Cô ấy đi về phía tôi. Tôi mới thấy rõ, người này lại là Tiểu Bạch đã sớm chót rồi. Tiểu Bạch, tôi gọi tên hắn. Chỉ là hắn ta không trả lời tôi, miệng hắn nhếch lên, nhìn chằm chằm vào tôi. Cái nhìn này giống hệt như cái đêm hôm đó. Ngay khi tôi nghĩ cô ta sẽ làm gì đó với tôi, đột nhiên hắn đối mặt với cửa là một cái vặn. Cửa mở ra, hắn từ từ đi ra ngoài cửa. Không biết chuyện gì đang xảy ra, cơ thể tôi không kiểm soát được, đi theo hắn ra ngoài. Tôi muốn chống cự, nhưng lại phát hiện thân thể hoàn toàn không nghe lời tôi. Đi xuống lầu phòng ngủ, cửa lớn lại không đóng. Tôi theo hắn ta ra ngoài. Đi bộ trong khuôn viên trường vào ban đêm, tôi chỉ cảm thấy lạnh. Tiểu Bạch và tôi đến tòa nhà dạy học. Đi vào, tôi sẽ theo sau. Rất nhanh dưới sự điều hướng của Tiểu Bạch, tôi và cô ta đến cổng phòng học 402, hướng Bắc. Hắn muốn vào, tôi cố gắng hết sức để dừng lại. Nhưng vô dụng. Tôi theo cô ta vào. Tiểu Bạch quay người nhìn tôi phía sau. Khóe miệng đều vượt qua tai to. Ngay sau đó cô ta đến hàng ghế cuối cùng. Đó là nơi hắn và Vương Kỳ chớt. Dưới cái nhìn sợ hãi của tôi, hắn ngồi úp mặt vào tường. Sau đó cô ta xoay 180 độ. Sau đó, cô ấy dường như đang nói rằng người tiếp theo sẽ là bạn. Nói xong đầu hắn mạnh mẽ ngã trên mặt bàn. Tôi sợ đến mức hét lên. Đó là khi tôi nhận ra mình có thể di chuyển. Chân tôi đã mềm rồi. Tay chân đều không ngừng run rẩy. Vẫn chưa đợi tôi hồi phục, một giọng nói tóc đen vang vọng trong lớp học. Nhìn vào nguồn âm thanh, chỉ thấy Tiểu Bạch đứng lên. Mắt cô ấy mở to. Khóe miệng nứt to hơn rồi. Nhìn tôi như đang nhìn con mồi. Ngay cả khi chân và chân mềm, tôi vẫn chạy ra ngoài lớp học nhanh nhất có thể. Tôi lớn tiếng kêu cứu xung quanh, hy vọng có thể khiến nhân viên trực ban của tòa nhà giảng dạy phát hiện. Nhanh chóng xuống tầng 1, khoảnh khắc nhìn thấy cánh cửa, tôi đã rất ngốc. Cửa vừa rồi còn mở thì đã khóa rồi. Vậy, tôi lập tức chạy đến phòng khảo thí bên cạnh. Mở cửa giúp em. Bên trong có ai không? Nhưng mà gõ nửa ngày, trong phòng không có động tĩnh gì. Ngay lúc này, có tiếng động từ thang máy. Tôi nghe thấy nó ngay khi tôi nghe thấy có người đi thang máy xuống. Nhưng đây là sáng sớm. Thang máy đã ngừng hoạt động từ lâu rồi. Lúc này ngoại trừ thứ đó, còn ai đi thang máy nữa? Động tác nhanh của tôi, cố gắng không để bản thân phát ra một chút âm thanh. Bây giờ chắc chắn là không ra được. Tôi chỉ có thể tìm cách tự mình không bị tên kia phát hiện. Lúc này trong hành lang có tiếng bước chân. Tôi dựa chặt vào góc tường che miệng, sợ mình bị dọa thành tiếng. Ngay lúc này, hình như có gì đó xuất hiện trước mặt tôi. Tôi mở to mắt nhìn kỹ, muốn xem nó là gì. Nhưng tôi lại phát hiện, trước mắt tôi xuất hiện một đôi giày thêu hoa màu đỏ. Có phải âm thanh vừa rồi không? Tất cả đều là từ đôi giày này. Hay là nói trước mắt là một người tôi không nhìn thấy? Tôi đã bị sốc bởi ý nghĩ này trong đầu. Không dám nghĩ nhiều, tôi chạy lên lầu. Tôi vào một lớp học, quay lại góc. Ở trong góc, tôi không dám phát ra một âm thanh nào. Sau một thời gian dài, không còn âm thanh nào nữa. Vừa rồi vẫn không có cơ hội thở. Tôi lập tức lấy điện thoại ra, nhìn vào thời gian 2 giờ sáng. Mở điện thoại ra, tôi sẽ gửi tin nhắn cho hắn. Anh tìm được sư phụ chưa? Thứ đó đến tìm tôi. Khi nào các anh mới đến? Nếu không đến, tôi thật sự phải cúp máy. Không ngờ anh ta sớm trả lời tin nhắn. Tôi vừa liên lạc với sư phụ tôi. Bây giờ chúng tôi đang trên đường đến đây. Có thể mất 2 tiếng nữa mới đến nơi. Bây giờ bạn chỉ có thể tự cầu xin phước lành. Vậy thì sao? Thứ này hình như có thể tìm thấy tôi bất cứ lúc nào. Thật sự không được, bạn tìm nhà vệ sinh tạm thời trốn một chút. Mùi nhà vệ sinh có thể tạm thời che phủ người. Trong thời gian ngắn không tìm thấy bạn. Nhìn thấy tin nhắn này, tôi ngồi dựa vào tường, chỉ cảm thấy vô lực sâu sắc. Ngay lúc này, tôi cảm thấy như có cái gì đó nhỏ giọt trên trán tôi. Đây là tôi nhìn lên trần nhà. Chỉ thấy một người phụ nữ trên trần nhà nằm trên đó, nhìn chằm chằm vào tôi, khóe miệng luôn mỉm cười. Tìm thấy bạn rồi. Lần nữa, theo bản năng, tôi sẽ lao ra ngoài. Theo như Thạch An nói, tôi lẻn vào nhà vệ sinh ở tầng 2, sau đó khóa cửa lại. Thứ này giống như thuốc mỡ da chó, làm sao cũng không thoát được. Ai biết giây tiếp theo có thể đột nhiên xuất hiện trở lại không? Thời gian trôi qua từng giây. Trong thời gian này bên ngoài không phát ra bất kỳ âm thanh nào nữa. Phòng vệ sinh rất nhỏ. Tôi luôn đứng. Chân tôi đau. Tôi thật sự không nhịn được. Thế là ngồi xổm xuống. Nhìn một chút thời gian đã là 4 giờ sáng rồi. Tôi sẽ gửi tin nhắn cho Thạch An một lần nữa. Bao lâu nữa anh đến? Không ngờ vài giây thì anh ta trực tiếp nhắn. Sắp đến rồi. Bạn kiên trì thêm một chút. Sau đó tôi lại gửi cho anh ta mấy tin nhắn liên tiếp. Hắn không trả lời. Không biết có phải đang bận không? Bỗng nhiên xung quanh vang lên tiếng động. Tôi bị dọa một người bạn học bên cạnh. Cho tôi mấy tờ giấy được không? Tôi quên mang theo giấy. Tôi nhanh chóng che miệng không dám trả lời. Bạn học, bạn có nghe thấy không? Tôi vẫn không dám phát ra một âm thanh nào.
Đột nhiên, phòng bên phải cũng có người nói chuyện, bạn đừng gọi nữa. Có lẽ người ta cũng không có giấy dư thừa đâu, để tôi đưa bạn giấy. Nói đi. Bên phải phòng bên dưới từ từ đưa một tay ra, bạn học. Đây là giấy của tôi, xin vui lòng cho bạn học kia một chút, cảm ơn. Nhìn cảnh này, tôi chỉ cảm thấy không thở được. Lúc nãy vào nhà vệ sinh, không có ai khác trong nhà vệ sinh ngoài tôi. Và vào buổi tối, ai sẽ đến tòa nhà giảng dạy để đi vệ sinh? Tay chân tôi không ngừng run rẩy. Bạn học nghe thấy không? Bên phải lại phát ra âm thanh. Tôi vẫn không dám trả lời. Thấy tôi nửa ngày không trả lời, tay hắn rút lại. Sau đó âm thanh của hai ngăn bên cạnh biến mất. Mọi thứ được khôi phục lại sự yên tĩnh ban đầu, giống như vừa rồi đều là ảo giác của tôi. Đột nhiên điện thoại của tôi rung một chút. Tôi vội mở ra, tôi tưởng là Thạch An đến trường rồi, nhưng không phải.